Hôm nay chúng ta sẽ đọc bài thơ Có một mẹ thôi, tác giả Nguyễn Lan Thắng. Có bao nhiêu cá lục, có bao nhiêu sóng lay, có bao nhiêu giọt nước chứa trong biển hồ đầy. Có bao nhiêu gió lốc, có bao nhiêu vì sao, có bao nhiêu mây trắng bồng bềnh trên trời cao, có bao nhiêu hoa thắm, có bao nhiêu hoa thắm, có bao nhiêu tiếng chim, có bao nhiêu giọt nắng chảy vàng bờ thảo nguyên, có bao nhiêu khuôn mặt, có bao nhiêu nụ cười, có một niềm tin nhắc em có một mẹ thôi. Chúng mình có rất là nhiều thứ trên đời, nhưng chỉ có một mẹ thôi, nên chúng mình phải đừng mất yêu thương với cha mẹ nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong kỳ mẹ thơ nhé. Bye bye.